Ngay tận thế Sambi ập đến, nhưng bạn thân mình lại tràn đầy lòng thánh mẫu. Cô ấy không chỉ dẫn họ hàng tới nhà an toàn của mình, mà còn khăng khăng đòi mình cứu người nhiễm bệnh ngoài cửa. Sau khi bị mình từ chối, cô ấy khóc lóc trước mặt mọi người. Vivi không cố ý đâu. Cô ấy chỉ quá sợ hãi thôi, nên không dám mở cửa. Cuối cùng, mình bị gia đình người nhiễm loạn đao chém chết. Còn bạn thân thì được tung hô là bông hoa nhỏ lương thiện. Mở mắt ra, mình quay về trước ngày tận thế. Khi tỉnh táo lại, mình lập tức tìm ngay bạn thân Liễu Như Yên. Cô ấy lao vào ôm mình ngay. Vivi, mấy ngày nay cậu bận gì mà tớ không gặp được cậu vậy? Tớ nhớ cậu lắm luôn. Mình nắm lấy cánh tay mềm mại của cô ấy. Mấy hôm nay tớ tăng ca hơi bận. Mê mông, lúc Liễu Như Yên chăm chú nhìn mặt mình. Phát hiện quầng thâm dưới mắt. Vivi, dạo này cậu ngủ không ngon hả? Có gặp ác mộng gì không? Ồ, nghe tới đây, hai từ ác mộng. Mình cảm thấy có gì đó không ổn, vì kiếp trước, mình từng mơ một giấc mơ về tận thế. Rồi mới kéo Liễu Như Yên đi xây nhà an toàn. Nhưng chuyện này mình chưa từng kể cô ấy. Sao cô ấy lại biết nhỉ? Trừ phi Liễu Như Yên cũng sống lại. Mình bật cười ngay tức thì, vì nếu kẻ thù mất trí nhớ, báo thù sao mà đã cho được. Thế là mình giả vờ ngơ ngác, tớ mệt tới mức về nhà là nằm vật ra. Ngủ say như chết, chẳng mơ gì hết. Quả nhiên, Liễu Như Yên lộ vẻ mặt nghi ngờ. Cô ấy kiếm cớ. Vivi này, tớ có chút việc, đi trước đây nhé. Nhìn bóng lưng hốt hoảng rời đi. Mình thầm nghĩ, cô ấy vẫn giả tạo như xưa, kiếp trước lúc chết. Mình mới biết, cô ấy luôn thèm khát vật tư trong nhà an toàn của mình. Nên mình đoán được ý định của Liễu Như Yên. Mình lái một chiếc xe thương mại bình thường của công ty, bám sát theo Liễu Như Yên. Quả nhiên như mình dự đoán, cô ấy bắt đầu mua sắm vật tư điên cuồng, theo đúng danh sách nhà an toàn kiếp trước của mình. Sao chép từng món một, nhưng căn nhà an toàn đó là thứ mình dốc hết tiền tiết kiệm để xây. Liễu Như Yên làm gì có nhiều tiền thế, nên cô ấy tiêu xài hoang phí bằng thẻ tín dụng, còn vay cả lãi suất cao. Nhìn thấy vậy, mình cười thầm vì cô ấy ngốc nghếch. Cô ấy điền địa chỉ thật cho bên vận chuyển, tương đương với việc lộ vị trí nhà an toàn. Hơn nữa, mấy tấm pin năng lượng mặt trời sẽ phản chiếu ánh sáng. Kiếp trước, nhà an toàn của mình bị người ngoài phát hiện vì vậy. Quan trọng nhất là, vay lãi cao thì thời hạn đòi nợ ngắn. Cô ấy chưa chắc trụ nổi tới tận thế. Thế là mình lái xe đi thẳng, chẳng thèm quan tâm cô thánh mẫu nhỏ này nữa. Về tới nơi, mình bắt đầu xây phiên bản nhà an toàn cải tiến. Đầu tiên, mình dùng thông tin giả thuê một kho lớn ở ngoại ô, chuẩn bị thêm một chiếc xe tải. Mỗi đêm khuya mới ra ngoài chuyển vật tư. Lần này mình chọn nhà an toàn mới, là một căn nhà nhỏ dưới chân núi, và không lắp bất kỳ biện pháp an ninh nào. Vì gắn cửa chống nổ hay lưới điện vào, chẳng phải công khai bảo đây có người ở sao? Nên căn nhà nhỏ chỉ là lớp ngụy trang. Nhà an toàn thật nằm dưới lòng đất. Mình đào một đường hầm dài, dẫn tới pháo đài dưới đất bỏ hoang của quân đội. Chứa đủ vật tư dùng cả chục năm trong đó. Cuối cùng, mình lắp camera ẩn gần căn nhà nhỏ, rồi yên tâm đi ngủ. Lúc này cách ngày tận thế còn 5 ngày. Nhưng chưa ngủ được bao lâu, Liễu Như Yên đã gõ cửa. Vivi, cậu cho tớ vay ít tiền được không? Chắc là đám cho vay lãi cao tìm tới rồi. Mình giả vờ quan tâm. Có chuyện gì vậy? Liễu Như Yên òa khóc. Bố tớ nhập viện, cần 200.000. Vivi, cứu bố tớ với, tớ cho cậu 50.000. Thấy mình đồng ý nhanh gọn, cô ấy xúc động ôm chầm lấy mình. Vivi, tớ biết cậu tốt nhất mà. Mình vừa vỗ về vừa hỏi. Ống nước nhà tớ bị rò. Nghe cậu nói hàng xóm nhà cậu sửa ống nước giỏi. Cho tớ xin số liên lạc được không? Sợ mình đổi ý, Liễu Như Yên nhận thẻ ngân hàng xong, gửi ngay số của hàng xóm cho mình. Nhưng Liễu Như Yên không biết, hàng xóm sửa ống nước của cô ấy, Lý Vũ, thật ra là tay buôn vũ khí lão luyện cả đen lẫn trắng. Tận thế Sambi hoành hành, vũ khí là thứ tối quan trọng. Giá trị của người này với mình vượt xa 50.000. Vài ngày sau, mình đến hẻm giao dịch lúc nửa đêm. Lý Vũ không tự đến. Người tới trông giống dân xã hội đen chính gốc hơn. Mình hơi cạn lời. Anh ăn mặc thế này không sợ nổi bật quá à? Hắn không nói gì, bảo mình đưa tiền qua. Xác nhận số tiền không vấn đề, hắn đưa thanh đao đường tùy chỉnh cho mình. Lưới đao rút ra. Mình rất ưng ý, không biết chém Sambi có dễ như thái rau không nhỉ? Thế là mình hỏi hắn, thứ này chém đầu người thế nào vậy anh? Hắn nghe xong khựng lại.
nhưng nhanh chóng bị tiếng động lạ trong hẻm thu hút. Nếu mình không nghe nhầm, đó là tiếng của Sambi. Ngay tận thế đã bắt đầu. Lúc này đa số người chưa kịp phản ứng với chuyện người cắn người. Chỉ nghĩ là bệnh tâm thần, nhưng mình không dám lơ là. Lái xe địa hình thuê được phóng thẳng ra ngoài ông. Dừng ở trạm xăng 2 ngày. Mình bắt gặp Liễu Như Yên. Cô ấy dẫn theo một đoàn xe, chở đầy người và vật tư. Không cần đoán cũng biết, cô ấy chở họ hàng và hàng xóm tới nhà an toàn tránh nạn. Mình giả vờ ngạc nhiên. Như Yên, cậu đi đâu vậy? Liễu Như Yên cũng bất ngờ. Vi, sao cậu lại ở đây? Công ty tổ chức cắm trại ngoại ông. Tớ đang chạy tới tụ họp. Các cậu định đi du lịch à? Lúc này, một cô bác bên cạnh nhắc mình. Du lịch gì nổi? Như Yên bảo tận thế tới rồi. Đưa tụi cô đi trốn đây mà. Cô bé, cháu đi cùng tụi cô luôn nhé. Mình giả vờ hoảng sợ. Như Yên, cô nói thật hả? Mặt Liễu Như Yên xị xuống. Nhưng không tiện, nổi cáu với cô bác. Cô ấy đành gật đầu. Vi, cậu đừng giận. Tớ định tìm cậu ngay từ đầu. Nhưng để bảo vệ mọi người, tớ chưa kịp xin lỗi cậu. Cô ấy làm bộ bị trách móc, thu hút ánh nhìn xung quanh. Nhưng lần này mình phối hợp diễn cùng. Sao cậu lại nghĩ vậy chứ? Mọi người chẳng phải nên đồng lòng, cùng vượt qua khó khăn sao? Liễu Như Yên ngỡ ngàng nhìn mình. Phản ứng của mình khiến cô ấy rõ ràng khác hẳn kiếp trước khi mình phản đối kịch liệt. Còn khiến mọi người ghét mình. Giờ mình dễ dàng đồng ý. Chả trách cô ấy không tin nổi. Nhưng mình tiếp tục đóng vai Bạch Liên Hoa. Tớ học qua võ, chắc chắn sẽ cùng cậu bảo vệ mọi người. Mọi người nghe xong bật cười, khuyên mình vừa xinh vừa tốt bụng. Liễu Như Yên đành mời mình lên đường. Trước khi lên xe, mình liếc qua đám đông. Ánh mắt dừng lại ở gã mặt sẹo trong góc. Hắn là... Liễu Như Yên lập tức che chắn cho gã. Vi, cậu đừng nhìn người qua vẻ ngoài mà. Tớ thấy anh ấy lạc lõng tội nghiệp trên đường nên nhặt về. Tớ sẽ không bỏ rơi anh ấy đâu. Quả nhiên lòng thánh mẫu của cô ấy không kìm được nữa. Nhưng lần này mình không cản. Tốt lắm, dẫn anh ta theo luôn đi. Nói xong, mình quay người lên xe. Nếu cô ấy đã khăng khăng như vậy, thì mình chẳng cần nói. Gã mặt sẹo, thật ra là đàn em của đám cho vay lãi cao đổi nợ cô ấy đâu mà. Tới nhà an toàn của Liễu Như Yên. Mình thấy nó giống hệt cách bố trí kiếp trước của mình. Thậm chí còn tốt hơn nữa. Vật tư chất đầy ắp luôn. Nhìn họ hàng xóm vây quanh khen ngợi cô ấy không ngớt. Liễu Như Yên ngại ngùng thấy rõ. Mình bất ngờ đề xuất. Như Yên này, các cô chú đã lớn tuổi. Phòng trên lầu 2 vừa rộng vừa an toàn. Để họ ở đó đi nhé. Vừa nãy tớ dòm thử rồi. Phát hiện lầu 2 có một phòng Liễu Như Yên giữ cho mình. Trang trí vừa đẹp vừa tinh tế. Mấy cô bác hào hứng leo lên ngay. Chẳng mấy chốc chiếm hết các phòng trống. Mình lại kéo tay Liễu Như Yên. Như Yên, tụi mình ngủ phòng khách đi. Lâu rồi không trò chuyện cùng nhau. Lúc này mặt cô ấy tức đến méo sạch. Còn mình thì trong lòng cười muốn xỉu. Hóa ra làm thành mẫu vui thế này sao nổi. Sau đó mình vào bếp, lôi hết nguyên liệu quý giá mà Liễu Như Yên giấu ra ngoài hết luôn. Các cô ơi, nhóm bếp lên nào. Mọi người nấu nướng rộn ràng. Vui khỏi phải bàn luôn. Tới giờ ăn cơm. Mẹ Liễu Như Yên không nhịn được, lên tiếng. Vi, cháu ăn ít thôi nhé. Cháu tới đây có mang theo vật tư đâu. Nhà cô đông người thế này. Liễu Như Yên vội kéo mẹ lại. Nhưng nhìn mặt cũng biết sót của lắm. Nhìn cô ấy thế này, mình thấy cơm ngon hơn hẳn. Lại xử thêm một con bào ngư. Nhân lúc mọi người có mặt, mình giả vờ đáng thương. Xin lỗi Như Yên nhé. Trước đó cậu bảo bố bị bệnh. Tớ đã đưa hết tiền dành dụm cho cậu. Mấy hôm nay tớ ăn uống tiết kiệm lắm. Hôm nay mới lỡ ăn nhiều hơn chút. Mình nói đầy cảm xúc. Thậm chí còn rưng rưng nước mắt. Tiếng trò chuyện trong phòng im bặt ngay lập tức. Mọi người nhìn bố Liễu khỏe mạnh trước, rồi quay sang Liễu Như Yên. Họ bắt đầu xì xào to nhỏ. Đoán già đoán non rằng Liễu Như Yên lừa tiền mình mua vật tư. Vậy cô bác tỏ ra đồng cảm với mình. Ăn vài miếng thì đã sao? Chẳng phải tiền của người ta à? Vì tốt quá nên mới bị bắt nạt thế này. Giữa những lời mỉa mai, Liễu Như Yên hoảng hốt giải thích. Mắt cũng rưng rưng nước. Còn mình thì lấy cớ đi kiểm tra an toàn quanh khu vực. Bước ra ngoài giữa lời giữ lại của mọi người. Lúc đi, mình bắt gặp ánh mắt đầy oán hận.
Giờ người bị bắt nạt vì quá tốt bụng là mình rồi. Bạn thân tốt của tớ, cậu định làm gì đây nào? Nhưng mình cũng chẳng nói dối. Ra ngoài đúng là để đối phó nguy hiểm. Mình về xe địa hình trước. Lấy ra hộp dụng cụ nhỏ. Trước đó, lúc không ai để ý, ở cửa nhà an toàn, mình lắp camera ra góc rộng sắc nét. Giờ nhìn qua màn hình, thấy một gã tóc vàng gõ cửa. Mình biết người mình đợi đã đến rồi.